Tôi là một kẻ thích diễn show, để giữ hình tượng. Ngày nào cũng giả bộ u sầu buồn bã. Rồi một ngày tôi xuyên vào thế giới game kinh dị. Đối mặt với thứ quái dị trước mặt, sợ muốn hét toáng lên. Nhưng hệ thống thông báo, mọi hành động ở đây sẽ được phát sóng ngày 24 tháng 7. Thế là khi người chơi khác trốn vào chỗ an toàn, tôi kéo thứ quái dị đi dạo u sầu dưới mưa. Con quái ngớ ngươi, cậu tới tán tỉnh tôi hả? Hôm đó tôi đang nghe nhạc buồn. Bỗng nghe tiếng âm điện tử quái gở bên tai. Chào mừng người chơi Giang Hà vào phó bản cấp EC, đô thị quái đàm. Vượt qua mọi thử thách quái đàm trong phó bản là hoàn thành thông quan. 5 ngày, hiện có 50 người chơi. Chúc bạn chơi vui vẻ. Lúc này tôi xuất hiện trên một con phố. Xung quanh là đám người hoảng loạn. Chỉ mình tôi vẫn mặt lạnh như tiền, vì phải giữ hình tượng u sầu ngầu lòi. Nhưng trong lòng đã hét lên rồi. Cứu tôi với, đây là đâu vậy trời? Gã côn đồ bên cạnh đá cột đèn. Chỗ quái quỷ gì thế này? Đột nhiên gã khựng lại, ngây ra nhìn phía trước. Chỉ thấy trong bóng tối xa xa, có thứ gì đó kỳ quái đang nguê nguẩy. Giây sau, thứ đó lao vào đám người, bắt đầu nuốt chửng. Tiếng hét vang lên, cứu, cứu. Quái vật. Mọi người sợ hãi chạy tán loạn. Nhưng tôi đứng im. Tôi chạy chắc gì thoát quái đâu. Thả trước khi chết giữ chút phong độ. Nhưng lạ thay, con quái trong bóng tối không tấn công tôi. Tôi đang thắc mắc. Một cô gái hét lên, chạy tới chỗ sáng. Mấy con quái này sợ ánh sáng. Lúc này tôi mới nhận ra, hóa ra tôi đứng dưới cột đèn từ đầu. Đám người lập tức chạy lại gần. Quái vật của Nhiên biến mất. Lúc này một nam một nữ bước ra. Họ tự xưng là người chơi cũ. Biệt danh là 11 và Hổ Ca. Nghe họ giải thích, tôi mới hiểu. Đây là thế giới game kinh dị. Phải thông quan phó bản mới về được thực tại. Mà chủ đề phó bản này là đô thị quái đàm. Con quái vừa nãy là thử thách đầu, ông bóng. 11 khen tôi hết lời. Cậu là người mới mà. Không chỉ bình tĩnh thế này, còn tìm ra cách thông quan nhanh thế. Giỏi thật. Tôi hơi ngượng. Chẳng lẽ nói vì diễn u sầu, nên vô tình đứng đúng chỗ sáng. Thế là tôi chỉ gật đầu. Tiếp tục giữ hình tượng u sầu. Chẳng mấy chốc chúng tôi vào tòa nhà trước mặt. Chuẩn bị nghỉ ngơi, 11 bảo chúng tôi, để tránh bị quét sạch toàn quân. Mỗi người một phòng. Nhưng vài phòng sẽ có quái. Vượt thử thách này toàn nhờ may mắn. Sau đó 11 và Hổ Ca chọn phòng tầng 3. Người khác thấy vậy, vội chọn phòng gần họ. Chỉ tôi vì giữ hình tượng u sầu, không tranh phòng. Cuối cùng chỉ còn phòng 404 tầng 44. Số phòng nghe đã thấy xui. Tôi trong lòng muốn sụp đổ. Lúc này bình luận bay qua trước mắt. Thằng này chết chắc. Quái ở tầng và phòng số chắn đều siêu mạnh. Ai bảo cứ đứng đó diễn, không nhanh bám theo người chơi cũ chọn phòng. Giờ tôi càng muốn khóc. Nhưng vì hình tượng đành nhịn. Tuy nhiên khi vào phòng 404, tôi lại cực kỳ ưng ý. Vì phó bản này phong cách Nhật, nên phòng cũng kiểu Nhật. Như đi du lịch Tàu Kiêu luôn. Tôi vào phòng ngủ, mở tủ quần áo lục lọi. Bên trong có chiếc áo khoác gió. Tôi mặc ngay. Cảm giác cực kỳ hài lòng. Rồi tôi bật tivi. Muốn tạo cảnh nằm sofa, ngủ cô đơn đầy u sầu. Nhưng tivi hiện lên một bóng dáng váy trắng. Tóc đen dài bay bay. Tôi giật mình. Đây chẳng phải ma nữ nổi tiếng Trinh Tử sao nổi, tôi suýt hét lên. Nhưng vì hình tượng u sầu, tôi đành chỉ tay vào cô ta. Bình luận sôi nổi. Thấy Trinh Tử rồi mà không chạy. Lát nữa cô ta bỏ ra ngay. Quả nhiên Trinh Tử trên tivi càng lúc càng gần, như sắp lao ra khỏi màn hình. Tôi nhắm mắt, thầm niệm, ma quỷ tránh xa. Ma quỷ tránh xa. Khi mở mắt lại, tay Trinh Tử đã đặt lên vai tôi. Nhưng tôi chẳng sợ chút nào. Thậm chí còn vén tóc cô ta lên. Wow, thể chất u sầu bẩm sinh đẹp quá. Trinh Tử ngẩn người, không hiểu tôi định làm gì. Tôi cảm thán khí chất u sầu của cô ta đỉnh cao. Chỉ tiếc là thiếu tóc mái. Mất đi chút vẻ đẹp rối bời.
Thế là tôi cầm kéo. Còn thiếu chút nữa, để tôi cắt cho cô tóc mái đầy vắt. Vì trước khi xuyên tôi là thợ cắt tóc. Chỉ 3 phút là xong. Bình luận sốc với màn này. Đột ngột sao nổi, người chơi cắt tóc cho Trinh Tử. Nhưng tóc mái cắt đẹp thật. Ra khỏi game nên đi cắt tù toàn quốc. Trinh Tử cũng ngỡ ngàng. Thậm chí còn hơi ngại. Cô ta cúi chào tôi thật sâu. Rồi tự bó lại vào tivi. Tôi cũng thấy mình mệt dã. Nằm phịch xuống sofa ngủ thiếp. Hôm sau bị tiếng điện tử đánh thức. Đếm ngược, còn 3 ngày. Người chơi sống sót, 30. Còn 3 thử thách để thông quan. Hãy cố lên nhé, người chơi. Nghĩ mình sống sót qua ngày đầu. Tôi rất hài lòng. Rồi xuống sảnh tầng 1 gặp người chơi khác. Thấy tôi bình an. Hổ ca ngạc nhiên, không ngờ cậu là người mới mà sống sót từ phòng 404. Có muốn gia nhập nhóm không? 11 và Hổ ca là người chơi kỳ cựu. Liên minh với họ như bám đuôi to. Nhưng hình tượng u sầu bắt tôi phải độc hành. Nên đành nuốt nước mắt từ chối. Cảm ơn, nhưng tôi quen một mình rồi. Hổ ca hơi bất ngờ. Không ngờ tôi từ chối. Nhưng một gã tên Mộc Trạch chế nhạo. Chỉ là may mắn sống sót thôi. Cứ tưởng mình ngon lắm. Đến lúc gặp quái xem. Cậu khóc lóc cầu Hổ ca cứu thế nào. Tôi không để ý lời chế giễu. Dù sao bị DC tôi quen rồi. Một gã cơ bắp mặc tạp dề bước tới trước mặt tôi. Ê, rốt cuộc cậu qua ai kiểu gì? Hắn vừa lại gần, tôi ngửi thấy mùi tanh hôi nồng nặc. Xích nữa tôi ói. Nói cho anh thì tôi được gì? Gã cơ bắp cười nham nhở. Nếu cậu nói, tôi tha mạng cho cậu, còn nhận cậu làm đàn em. Nghe mọi người xì xao. Gã này hình như là đồ tể. Hôm qua còn tấn công người chơi khác. Tôi bèn chế nhạo. Anh giết heo xong gắn não heo lên mình luôn hả? Gã cơ bắp tức điên. Chửi bới định xông vào đánh. Tôi lạnh lùng nhìn hắn. Tin tôi làm anh không sống qua tối nay không? Gã cơ bắp không dám động. Dù sao tôi là người sống sót từ phòng 404. Sau một lúc giằng co, hắn chửi bới chạy mất. Chẳng mấy chốc lại tới tối. Tôi về lại phòng 404. Không biết tối nay gặp quái gì. Nếu không thoát được, hy vọng đừng chết thảm quá. Đột nhiên ngoài cửa vang lên giọng gã cơ bắp. Thằng danh, mở cửa cho tao. Tôi bước lên mở cửa, nhưng bị đẩy ngã ngay. Gã cơ bắp cầm dao giết heo bước vào. Vừa vào phó bản đã thấy cậu lạ lắm. Không chỉ nhanh chóng tìm ra cách phá, còn sống sót trong căn phòng nguy hiểm nhất. Cậu xài đạo cụ gì hả? Tôi vừa định nói gì đó, thì thấy mặt gã cơ bắp hoảng sợ. Quái vật. Giây sau, hắn bị mấy xúc tu đen xé tan xác, biến thành đống thịt vụn. Nếu không có bình luận xem trò vui, tôi đã ói tại chỗ luôn rồi. Nhưng vừa bình tĩnh lại, một gương mặt quần băng áp sát tôi. Tim tôi đập thình thịch lên đỉnh. Con quái này là Slenderman, loại quái tôi thích nhất. Bình luận thấy tôi bị cuốn lấy, bắt đầu thương cảm. Slenderman không có tóc. Lần này chắc tôi thật. Khi độ sợ hãi đạt 80, Slenderman sẽ ra tay. Mấy người không thấy lạ sao? Tim cậu ta vọt lên 130 rồi. Lẽ ra phải sợ lắm. Sao Slenderman vẫn chưa động đậy? Lúc này tôi lên tiếng. Bộ VC của anh hơi cũ rồi. Tôi chỉnh lại cho anh nhé. Slenderman im lặng. Tôi nhanh tay lột áo VC của hắn, ôm vào lòng hít lấy hít để. Còn Slenderman co rúm trong góc, như thể bị tôi bắt nạt. Nhưng chẳng mấy chốc, tôi trả lại áo VC đã chỉnh xong. Sau khi tôi cải tiến, bộ VC bùng nhùng giờ gọn gàng, ngầu lòi. Slenderman rất ưng, tháo mũ cúi chào tôi. Giây sau hắn biến mất, chỉ để lại chiếc mũ trên sàn. Tiếng điện tử vang lên. Chúc mừng người chơi Giang Hà nhận đạo cụ cao cấp. Mũ của ngài Slenderman, dùng để chống kẻ thù bên ngoài. Đếm ngược, còn 2 ngày. Người chơi sống sót, 20. Còn 2 thử thách để thông quan. Càng ít thử thách còn lại. Trời tối càng nhanh. Nhiệm vụ lần này là tới một cửa hàng. Nhưng khi chuẩn bị đi,
Trời đột nhiên đổ mưa. Người chơi khác co rúm trong tòa nhà không dám ra. Chỉ mình tôi mắt sáng rỡ. Cảnh này như được thiết kế riêng cho vác u sầu của tôi. Thế là tôi cầm ông trong suốt, bắt đầu bước đi trong mưa máu. Đang đắm chìm trong cảm xúc, thì bị một cô gái mặc ghê kê chặn lại.